Slam và hạt nở chắc là những nhân vật siêu hot hit một thời luôn ý mấy bà nhỉ. Giờ lại có trend làm Slam mini đóng túi để bóp bóp như Squishy này. Lúc đầu tôi thấy lạ lạ kỳ kỳ, nhưng làm xong chơi thấy cũng hay ho phết mấy bà ạ. Tiện thể ở cửa hàng bán dụng cụ làm Slam có hạt nở, tôi mua về chơi thử luôn. Mấy cái này mình mà làm đẹp thì có thể tự làm xong bán luôn đó. Mấy bà thấy tôi đã đủ trình độ để bán chưa? Mà nếu tôi mở bán Slam mini đóng túi siêu rẻ thì có ai ủng hộ không? Bình luận cho tôi biết nha. Đừng quên like và subscribe kênh để không bỏ lỡ video nào của tôi đó.